Chào các bạn, tớ là Hà Mã đây. Hello everyone, I am Little Hebrew. Tớ sống chủ yếu ở châu Phi. I mainly live in Africa. Tớ khá mập với bốn chiếc chân ngắn. I'm quite fast with four short legs. Tớ có thể sống được cả dưới nước và trên cạn. I can live both in water and on land. Ban ngày tớ tắm bùn, ban đêm tớ lên bờ để ăn cỏ. I take a most part in daytime. At night, I go on land to eat grass. Cảm ơn các bạn. Thank you so much.